Hùng xin chào tất cả cô bác, anh chị, các bạn bè gần xa trong nước cũng như là ở nước ngoài. Hôm nay nhà mình lại quay trở lại với một món ăn đậm đà bản sắc của dân tộc Việt Nam. Đấy là món lẩu xách bò. Các bạn ơi, để làm được món lẩu xách bò thì nguyên liệu rất là đơn giản và dễ tìm kiếm. Đó là dừa tươi. Dừa tươi này thì chúng ta lấy quả dừa này và lấy nước xách bò này. Còn đây là bắp bò. Bắp bò. Còn đây là cũng là bắp bò nốt. Ngoài ra nhà mình có thêm đó là mẻ, hành tây, gừng, hành củ, sả, dứa, ngò gai hay còn gọi là mùi tàu các bạn ạ, và cần tây. Bắp bò chúng ta thái nhỏ, thái thành miếng mỏng. Vì thực sự là mọi khi mình hay ăn cái bắp hoa này cho nên là mình nhìn thấy cái bắp này mình phải hỏi không có lại nổ bung nổ bét đấy, không đúng các bác ạ. Cho nên là em phải hỏi cho nó chắc. Cái bắp hoa này là nó kẹp ở giữa cái bắp này. Đấy. Như là đây bắp bò, thế còn đây là bắp hoa. Còn đây cũng là bắp bò. Nhiều khi là mình cũng không rành lắm, các bác thông cảm cho em. Để em đi chặt quả dừa các bác ạ. Xin chào tất cả mọi người. Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay nhà mình sống ở Phú Yên, mời mọi người cùng thưởng thức cái món ăn gia đình với cả nhà mình khi sống ở Phú Yên. Đấy là món lẩu xách bò. Nguyên liệu thì cũng rất là đơn giản và sẵn có. Đó là dừa tươi. Quả dừa này to quá, nhiều nước. Ta lấy cái nước của nó. Bát đây là bát mẻ, rau nêm, xách bò. Và đây là bắp bò. Bắp bò ta thái nhỏ. Đây là gừng tươi ta thái lát mỏng. Rau này gồm có là rau mùi tàu, miền Bắc gọi là mùi tàu hay là ở trong này gọi là ngò gai đấy. Rau ngổ này, cần tây này, sả này, hành củ này, hành tây, vẫn để gừng vẫn tiếp tục dùng, và nửa trái dứa. Còn đây là nồi nước để mình trụng qua cho nó được thơm. Thì nước này gồm có nước với cả rượu và gừng ta đập dập ra, đun sôi lên và ta trần qua cái này. Thì vừa nãy em cũng trần rồi nhưng mà em cũng quên mất là không bật lên để mọi người cùng biết. Thì hôm nay em sẽ chỉ lấy một cái cục này ra, em đun nước sôi, em trụng vào cho anh. Không có mình trụng quá nó sẽ là mất ngon, nó sẽ đó. 2 phút bởi vì là vừa nãy em trụng rồi. Thì đó, bây giờ em chỉ làm như thế này để mọi người biết, chứ không có lại không biết là em làm những cái nguyên liệu như thế nào. Em cũng có làm clip là để làm sao làm được cái xách bò này sạch và đảm bảo vệ sinh rồi. Em cũng xin phép là không ghép vào đây bởi vì nó sẽ dài, mọi người xem sẽ rất là ngán. Thì em tách riêng ra thì mọi người xem. Nếu mà làm món này thì sẽ cái quy trình để làm cái xách như thế nào nó sạch sẽ thì mọi người nên tham khảo. Và em xin phép để cho em đi chặt quả dừa lấy nước đấy nhé. Cái hành củ này, hành tây này mình sắt nhỏ, sắt vuông vuông. Những nguyên liệu gia vị này thì chúng ta nêm nếm tùy vào cái khẩu vị và tùy vào cái nguyên liệu của từng vùng miền mà có thể cho thêm hoặc là bớt đi các bác ạ. Cho nên là sẽ không có cái định lượng nào ở đây là bao nhiêu và bao nhiêu. Đó. Nghĩa là không có biết là bao nhiêu là cân thịt, bao nhiêu cân xách hay là bao nhiêu nước hay là gì đó. Mà là một bữa cơm gia đình của người Việt là ăn nó như vậy. Đấy, ta để vậy.
Cái món này các bác ạ, thực ra là nó làm nó hơi cầu kỳ đấy. Để làm được món lẩu này thì cái quy trình để làm cái anh này là lâu nhất đấy. Thế còn để mà nấu thì chỉ như thế này là cho nước vào là xong, chứ nó cũng không có gì là phức tạp cả. Thế nhưng mà cái quy trình làm này là hơi lâu. Nếu như em xem là cái thời lượng nó mà đủ được thì em sẽ ghép nó để các bác cùng xem, nó đỡ mất thời gian của các bác. Thì mong các bác thông cảm là em sẽ xem là có thể ghép hay là tách riêng nó ra để các bác xem nó thuận tiện nhất nhé. Mình cho sả hành vào phi thơm cho nó vàng lên để là cái nước nó được thơm. Sau khi phi hành thơm thì ta cho nốt dứa và hành tây vào đảo đều lên ạ. Mình có thể cho dầu ăn hoặc mỡ lợn cũng được ạ, nhưng mà chỉ cho một chút thôi. Khi cho cái nguyên liệu mẻ này vào, đảo đều lên, có một mùi thơm rất là đặc biệt. Nó ngọt, thơm, rất là đặc biệt. Và cho nước dừa vào các bác ạ. Đó. Dừa thì mình nên lựa những trái dừa nước. Những là cái trái dừa này nó không phải là dừa xiêm. Nếu có dừa xiêm thì càng tốt. Nhưng mà dừa xiêm sẽ ít nước, chúng ta phải mắc công là cho 2-3 lần vào. Ta đun hỗn hợp sôi lên. Còn một chút dứa ta cho nốt vào. Chúng ta nêm gia vị vào. Gia vị đây gồm có mì chính, muối và hạt tiêu, nước mắm. Cái này thì xin phép các bạn là mình không có dùng găng tay bởi vì là không quen, dùng nó rất là khó. Mà hai nữa là cái món này cũng là món ăn chín, cho nên là để mình dùng tay để mình làm nó sẽ an toàn hơn so với việc mình đi bao tay vào. Để thái. Mục đích của vừa nãy mình trụng qua cái nước sôi này là để cho nó thơm, chứ đừng có trụng quá mà ăn nó sẽ bị dai đấy. Thế còn đây là tổ ong. Nhìn giống tổ ong không? Đó, đây là cái tổ ong, còn đây là sách. Ở Việt Nam cũng gọi là tổ ong nhé, chứ không phải là nhìn hình nó gọi là hình tổ ong đâu. Mà mình đi ra chợ mình mua bán cho một ít tổ ong hoặc là sách. Cái rau này á, cái rau này là do tùy nhà mình muốn ăn rau gì thôi, bởi vì những cái rau này, rau cải này nó có thể kết hợp với thịt bò, nghĩa là những cái món rau nào nó dễ kết hợp với thịt bò á thì là mình nên ăn kèm cái rau đó, nó sẽ ngon hơn. Nói thiệt tình là nhà em thiên về rau, nhà chả có gì ngoài rau. Hái luôn cả cà chua chín cây này. Đó. Cà chua chín. Thế thôi, không có ăn không hết đâu. Nghĩa là mình hái nên không ăn đến. Đây vào hái nốt quả cà các bác ạ.
Đó, cây cà. Ồ, có 2 quả. Đây là quả cà pháo nha, em phải trồng đây. Bởi vì ăn những cái món cà này ấy, ăn sống. Mà để đảm bảo nhất là mình nên tự trồng. Nó an toàn hơn. Đó. Chấm mắm ruốc hoặc chấm mắm tôm rất là ngon đó. Kéo lại gãy. Cây năm nay ra ít trái mà cây nó nhỏ. Chứ cây năm ngoái là ăn nhiều lắm. Em đã chuẩn bị xong hết tất cả nguyên liệu và cái nước này cũng đã xong rồi các bác ạ. Xin mời các bác cùng thưởng thức với gia đình nhà em cái món lẩu xách bò. Tối rồi các bác ạ. Thôi em thử nếm xem cái món này nó ngon như thế nào các bác nhé. Rồi, em cho một chút này vô. Đó, cho cả. Em thử xem là cái nước này nó chua cay mặn ngọt đến đâu này. Cái nước này rất là ngon các bác ạ. Ngọt của nước dừa, thơm của dứa, ngọt mát của dứa với nước dừa và có vị thơm của mẻ. Nói chung là một cái hương vị tuyệt vời và hoàn hảo các bạn. Rất là ngon. Cái món này nó cũng đã chín rồi. Để em thử, em rất thích cái món xách này với cả lòng. Cái nước mắm này thì em dùng với cả nước là nước tương nhé, xì dầu á, nước tương với cả ớt. Nó là rất là ngon. Xách giòn, không dai, không hôi, không canh. Chấm với nước xì dầu nó rất là hợp. Và em nghĩ rằng là cái món này cũng có thể là ngồi dùng với cả đồ uống mạnh như rượu mạnh như dòng whisky hoặc cognac đấy các bác ạ. Nếu các bác ở bên nước ngoài thì có thể dùng được. Cái với cả các đồ uống rất là ngon. Xin mời tất cả mọi người, xin mời các bác. Cô bác anh chị ơi, một số cái lưu ý khi làm món này vừa nãy là em cũng quên chưa nhắc nhở là cái tổ ong ấy, tổ ong thì mình sẽ cho vào trước, nghĩa là từ lúc trước khi ăn là mình khi mà nước ấy, là mình cho luôn trước để cho cái tổ ong này nó sẽ mềm đi, mềm. Còn cái xách này ta ăn đến đâu ta nhúng đến đấy để tránh là nó sẽ bị dai. Và cái xách này thì ta ăn đến đâu ta nhúng đến đó, giống như kiểu là ăn cùng với thịt bò á, là mình nhúng dần. Nhưng mà riêng cái tổ ong á, cái tổ ong này thì là ta cho luôn vào để ăn. Thì có người ăn được dai, nhưng em như thì ăn được, nhưng mà mọi người thích ăn nó mềm á thì cho luôn vào lúc đó.